chúng ta hay bị sỏi mặt đúng không? Sỏi mặt chúng ta làm tăng cái gan, tại gan mặt nó nằm chung với nhau đây. Nhớ gan mặt là vậy nè, ngay mí của cái chân cái mũi kéo ngang qua và mắt kéo xuống thì từ cái khu vực gan, mặc dù ta thấy gan nhỏ xíu rồi, gan chút xíu rồi thôi, thì chúng ta không có nữa chút xíu vậy, không phải vậy, mà chúng ta tô rộng ra, nó hoạt rộng ra cả vùng gan luôn. Gan bị sỏi mặt là này. Tô làm sao mà cái chỗ này nó tiếp xúc thôi, chứ không có tô làm sao mà quánh vô mũi ta chứ thấy bạn là quánh bóp vô mũi ta mặc kệ, là thế là không để ý. Thứ hai nữa không, mình làm cái mặt họ gì luôn, tức là được. Cả cái mặt ta chuyển động theo mình luôn. Cũng không nên, thấy không? Chỉ duy nhất gì chỗ đó thôi. Tất cả mọi thứ thì tự nhiên. Hay làm một trăm giá này. Quay dặm rồi, tao quay dặm. Chạm thôi không? Rất tốt ha. Đó như vậy, quay dặm như vậy đó. Viêm gan siêu vi B cũng làm gì luôn hả thầy? Viêm gan B cũng làm cái vậy luôn. Sỏi mật làm giống vậy luôn. Gan nhiễm mỡ giống vậy, men gan tăng làm vậy, gan mỡ trong máu làm vậy luôn. Gan B, gan C làm vậy luôn. Một chiều. Nhưng mà nếu người ta bị nhiều thứ á, thì một thứ nó sẽ đỡ trước. Nó không có đồng bộ với nhau, nó không có đỡ hết được, xéo xuống hết được. Nó tùy cái nó đỡ trước đỡ sau. Đó. Rồi chúng ta có đồ hình nội tạng, gì nhớ đồ nội tạng trên mặt mình đúng không? Rồi có đồ nội tạng trên trán nữa, phải không? Thì cái gan mình sẽ có hai nơi, đúng không? Cái này cũng có cái gan nữa, nhưng mà sao? Thường là thầy tôi đây thôi, thầy làm đây thôi, thầy mày đây thôi. Cái này rất mày. Bởi vì trên thực tế thì cái sỏi mặt á, thầy thấy mày ở đây á, nó hầu hết hơn. Còn sỏi thận á thì mày trên này lại gom mau hết hơn. Tại thận mình có hai nơi cũng như vậy, đúng không? Thận thì lại mày ở trên trán là mau hết hơn, mà mặt thì mày ở trên mặt thì mau hết hơn. Cái này là trên thực tế nó báo biết thôi. Rồi nếu không đỡ thì chúng ta đổi. Nó như vậy không? Còn cái này bạn cẩn thận biết sao? Câu luôn hai cái luôn, tôi chắc câu luôn trên dưới làm rác đó. Rồi gì mấy cái đồ nội sở dưới khác làm luôn. Thì đố lớp mình được không? Được không? Được không? Cái tôi vẫn được nha, vẫn được. Nhưng đố bạn hiệu quả cao hơn hay thấp hơn? Một đánh một chỗ thì cho đi trước. Đúng không? Không, cao hơn thấp hơn? Hiệu quả mạnh hơn ít hơn? Các bạn thấy gì vậy không? Nhưng mà mình chỉ cần đánh một chỗ thôi, vậy mà nó đỡ. Tất cả đều là chữ tuệ. Cho nên đúng rồi. Cho nên trong diễn cảnh mình khi mình làm điều thì mình hiểu đạo không tham được. Tại có khi tham mình được, mà trong đạo có khi tham mình lại không được. Có khi mình tham mình làm thêm tưởng nhanh hơn, có đâu, nó không hiệu quả luôn. Nó nói gì? Cái thực tế mình trước mũi. Còn có khi mình làm ít lại như vậy được. Cho nên phải gì? Cái thằng này nhớ lưu ý này rất quan trọng nha. Nhưng mà thầy làm một cái thôi, không làm nhiều đâu. Nó đến bớt luôn rồi. Còn đỡ mình tăng lên. Còn bạn làm, nếu bạn lỡ làm nhiều cũng được, không sao, nhưng mà các bạn làm ít lại nha. Rồi, cái này mặt ha, bây giờ số thận nãy nói rồi, tức là cái hộp của đầu môn bóng hai của thận ở đây, hai là bóng đây, nhưng mà trên số thận thì thường người ta không kém, cái hiệu quả lên cao hơn, xác suất thành công cao hơn, chưa thường người ta không kém nhiều hơn. Chán hơi khó làm chút xíu, bởi vì không, nó sát siêu, cho nên cái mình đánh vào đâu cực kỳ chính xác. Tại cái bàn tay của bạn nó đúng một cái mặt cách á,
thì nó không sao hết, nhưng mà các bạn cứ trồi sụt vậy nè. Ở dưới này nó còn nhúng được, ở đây đâu có nhúng được đâu. Các bạn muốn trồi sụt là hồi người ta bị sưng đầu u ậu lên đó. Cho nên cái này phải đánh rất chính xác. Cái chị mài đúng cái lớp da thôi, đúng không? Vậy sợ đúng không? Không vậy đó. Thì tùy mình đứng tư thế nào được, tại vì đứng cái này mà vậy, nhưng mà thường khi mình đối diện bệnh nhân mình đứng vậy, đúng không? Đứng lên mình làm vậy, tùy cái tư thế là xong rồi, miễn xong rồi mình di chuyển dễ dàng nhất là được rồi. Đó, đây là sỏi mật, có thận, sỏi bàng quang làm đâu? Đây, đây, tức là chúng ta làm sao? Không theo đồ hình phản chiếu, đúng không? Nó phản chiếu bộ vị làm đâu mình quánh đó. Sỏi bàng quang, làm đây, bàng quang quánh. Đó, sỏi bàng quang, đúng chưa? Sỏi niệu quản quánh đâu? Dưới nữa là ra ngoài luôn rồi. Đây nè, hai bên này, thấy không? Thận nằm đây nè, bàng quang đây, thì ở thận nó có ống nối xuống bàng quang, thì gọi niệu quản mà. Đó, nè. Nghe không? Phải không? Cái này quánh kéo mình sưng mỏ luôn. Bên này đánh bên này, tức là thường đánh một bên, bị bên nào đánh bên đó. Nhưng mà nếu mà có khi chéo bên cũng có nữa, nhưng bữa sao? Rồi, cái gì? Chưa? Sỏi dưới tụy, dưới tụy đánh đâu? Đây môi bên nha, dưới tụy. Rồi, đó rồi. Bây giờ tới nhân sơn tử cung, đúng không? Cung sơn, nhân sơn. Bây giờ tử cung nằm đâu? Đây, chúng ta có 3 cái tử cung. Mũi là tử cung nè, nhân trung là tử cung nè, trăm bảy là tử cung. Mà thường đánh tử cung ở đây dễ lắm thôi. Còn cái mũi lớn quá mình mài cái mũi mạnh, đúng không? Còn ở đây đánh thì nó lên cái áp, lên dễ lên cái áp, khó quánh nữa. Như này dễ nhất, cho 7 ra ngoài không có gì hết. Đó, thì mình làm cái này thôi. Thế bạn quay thấy mờ luôn không? Thấy cái tay mờ luôn không? Không ok. Đây là thấy không? Cái cung nào có đó, coi bây giờ thấy không? Nếu có đây không đỡ thì đổ cái cung lên này, cái cung này không đỡ thì lên cái mũi. Cái là chúng ta thay đổi độ, nếu mà nó không bớt 2 tuần kiểm tra rồi. Cô nhớ vậy, cái sỏi với lại cái u á là từ 2 tuần mình siêu âm lại, 2 tuần kiểm tra lại. Nó nhỏ lại làm tiếp, cứ làm tới vậy hoài. Không nhỏ mà đổi chỗ khác. Rồi tử cung xong, tử cung bây giờ buồng trứng nè, nó có một cái chỗ gọi là phản chiếu buồng trứng và vú. Nữ hay bị cái nang ngực, đúng không? Này là vòng cung từ 73 nó cong qua tới đây, tới 130. Đây là vòng cung phản chiếu ngực và vú. Có lộn. Trứng, buồng trứng và ngực, thấy không? Đây, thì quánh cái này. Mà điểm trọng tâm của nó chính là huyệt 59. Điểm trọng tâm là kiểm tra đến độ. Vậy đó. Nếu mà da mà đi trùng quá thì chúng ta căng ra, căng như vậy. Bằng căng á, bạn cứ căng kéo là sao, thấy không? Mình căng đều hai bên, chứ bạn đừng có kéo một bên vậy, hoặc kéo một bên vậy, nó lật tới, lật quyển đấy. Lúc khi nãy ghé vậy nữa, không banh ra nè, banh ra. Căng ra vậy nhau, mọi thứ nó nằm ở đó. Rồi còn CDB như đây, hết rồi, xong, tức là phản chiếu nói chung vậy.